Sau khi Lăng Vãn rời khỏi chỗ cậu em trai đáng ghét, liền thấy cậu học việc vừa nãy đang đứng một mình. Trong lòng bỗng nảy ra một kế. Chào đồng chí Cảnh Hướng Dương. Thím Tiền bảo tôi đến tìm anh giúp bà ấy lấy ít đồ. Cảnh Hướng Dương là một con cá trong cái ao của nữ chính nguyên tác. À không, là một người bạn đồng chí. Tôi không phải là Cảnh Hướng Dương. Tôi tên là Trương Quân. Xin lỗi nhé. Tôi nhận nhầm người rồi. Cũng nhớ nhầm chỗ luôn. Anh ấy ở tiệm cơm quốc doanh trên phố Quế Hoa cơ. Xem cái đầu óc của tôi này. Biết tên rồi, nên trốn thôi, hi hi hi. Trên đường về, Lăng Vãn cố ý đi lề mề. Kết quả là khi đến cổng khu tập thể, vẫn bắt gặp Quách Húc Dương. Và Trương Cần đang mang theo hành lý. Trương Cần theo bản năng liền nép sau lưng Quách Húc Dương. Ai không biết, cứ tưởng tôi với mẹ tôi là thú dữ gì không bằng. Ngược đáy cậu ta lâu ngày chắc. Cần đừng sợ, em và cái nhà này đã không còn nửa xu quan hệ nào nữa rồi. Nói xong anh ta kéo Trương Cần sải bước rời đi. Trương Cần có lẽ không chú ý, bị anh ta kéo loạng choạng đâm sầm vào người. Nơi công cộng mà ôm ấp. Tác phong của hai người kiểu gì thế hả? Coi chừng bà đây đi báo cáo hai người đấy. Quách Húc Dương hoàn toàn không thèm để ý đến Hoàng Quế Hương. Xác nhận Trương Cần không bị thương, liền đưa cô ta đi. Mẹ, về thôi. Chúng ta đừng dây dưa với đôi kỳ cục này làm gì. Hai người này ấy mà là kiểu người chỉ sống trong thế giới của riêng mình thôi. Bất kể mẹ nói gì hay làm gì, họ đều có cái logic riêng của họ. Nói giảm nói tránh thì là tự cao tự đại, nói thẳng ra là mắt mù tâm quáng. Con nhìn xem, con nhìn họ xem. Dù sao ta cũng là bậc trưởng bối của họ cơ mà. Mẹ, cô ta tính là cái hậu bối gì của mẹ chứ? Con mới là con gái của mẹ này. Được rồi, đừng vì những người không liên quan mà tức giận. Tức giận đến sinh bệnh thì chẳng ai thay được đâu. Mẹ cứ nghĩ đến con nhiều vào là thấy tâm trạng tốt hơn ngay. Ha ha ha. Hoàng Quế Hương bị Lăng Vãn dỗ dành vài câu là vui vẻ ngay. Vừa về đến nhà, không khí trong nhà vô cùng ngột ngạt. Bàn ăn đã được dọn dẹp sạch sẽ. Trên bàn đặt 500 tệ cùng một tờ giấy cắt đứt quan hệ đã ký với nhà họ Trương. Hành Chi lúc ở dưới lầu gặp Trương Cần và đối tượng của cô ta, nhìn con bằng nửa con mắt, gương mặt thì hầm khinh khỉnh. Hóa ra là có chỗ dựa rồi, nên mới cắt đứt quan hệ với gia đình. Thật không ngờ Trương Cần trông yếu đuối như vậy mà lại dám cắt đứt quan hệ. Cô ta không có công việc, giờ lại cắt đứt với nhà đẻ. Sau này chỉ có thể là một kẻ phụ thuộc, sống tầm gửi vào Quách Húc Dương thôi. Trương Cần bất chấp tất cả như vậy. Đường lui của cô ta sau này ở đâu chứ? Hy vọng cô ta thông minh một chút. Quay đầu lại bảo Quách Húc Dương nghĩ cách tìm cho cô ta một công việc. Tôi coi như không có đứa con gái này. Quế Hương à, bà xem số tiền này tính sao đây? Tính sao hả? Đương nhiên là tôi thu lại rồi. Chứ còn sao nữa? Hoàng Quế Hương theo thói quen định vơ lấy số tiền trên bàn, nhưng bị Lăng Vãn cản lại. Mẹ, chuyện này cứ để Trương Thúc cùng anh cả và anh hai quyết định đi. Nếu không nói ra ngoài, mẹ là mẹ kế mà lấy tiền cắt đứt của con riêng, danh tiếng sẽ bị hủy hoại đấy. Trước đây Hồng Cường cũng chẳng được giữ mấy đồng. Dẫu cho có muốn chia, thì phần của Trương Hồng Cường cũng chẳng đáng là bao. Ngược lại còn rước họa vào thân. Đi thôi Hồng Cường, vào phòng chị mà tập viết chữ. Mẹ cũng vào phòng con đi nhé. Phải rồi, Văn Vãn bây giờ là một nhân viên bưu điện vẻ vang, đối tượng lại là phó trung đoàn trưởng. Bây giờ nhất định phải coi trọng danh tiếng. Mình không thể làm vướng chân Vãn Vãn được. Đúng vậy, số tiền này ông Trương, cha con các ông tự bàn bạc xem sắp xếp thế nào. Đừng hỏi tôi, dù ông có chia hết cho anh cả anh hai cũng được. Cái lũ ngốc đó, mẹ cũng chẳng thèm hỏi đến. Họ muốn tiền, nhưng không muốn làm kẻ ngốc đâu, ha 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 ha. Ồ, tiền này ông cứ tự giữ lấy. Lát nữa vào chăn rồi đưa cho vợ sau. Chia cái gì mà chia? Đã tách hộ đâu. Hơn nữa tôi là bố nó. Trong giấy cắt đứt quan hệ cũng viết rõ rồi. 500 tệ này nó dùng để mua đứt nghĩa vụ dưỡng già cho lão tử. Đây là tiền dưỡng già của lão tử. Mẹ, tách hộ đi. Mẹ ruột mà nắm hết quyền hành tài chính, con cái còn thấy ấm ức, huống chi mẹ còn là mẹ kế. Mẹ xem Trương Cần kìa, vừa kết hôn là cắt đứt quan hệ với gia đình ngay. Chú Trương còn là bố ruột của chị ta đấy. Cứ tách hộ trước đã, rồi tính cách mua cho Hoàng Quế Hương một công việc. Bà ấy bây giờ có tiền có vật tư, Hoàng Quế Hương sẽ không cần vắt óc suy nghĩ tìm cách móc tiền nhà họ Trương để trợ cấp cho bản thân nữa. Chỉ là không biết đồng chí Hoàng Quế Hương có đồng ý hay không. Kết quả là đồng chí Hoàng Quế Hương đồng ý ngay tắp lự. Trước đây bà không muốn tách hộ là vì
dùng tiền nhà họ Trương để nuôi con cái mình, nên đương nhiên là không tách. Số tiền kiếm được nhiều hơn, nhưng bây giờ đã khác xưa rồi. Không thể để nhà anh cả, anh hai chiếm hơi được, phải. Tách hộ. Chỉ tiếc cho tiền lương của 4 người kia quá. Dự tính ban đầu của mẹ là cứ nắm chặt tiền lương của cả nhà, để dành thêm cho Vãn Vãn một ít tiền. Đợi con bé kết hôn thì bù đắp và giúp đỡ nó nhiều hơn. Nhưng ai bảo Vãn Vãn nhà mình giỏi giang, tìm được một đối tượng là trung đoàn trưởng chứ. Vậy thì không thể tham cái nhỏ mà bỏ cái lớn. Nếu làm hỏng danh tiếng thì thăng tiến sao được, Tiểu Hoắc trẻ tuổi như vậy. Không gian thăng tiến còn rất rộng mở. Làm mẹ như tôi không thể chặn đứng con đường làm phu nhân, thủ trưởng của con cái mình được. Hoàng Quế Hương dù hay tham chút lợi nhỏ, nhưng trong chuyện đại sự vẫn rất có tầm nhìn, phân biệt rõ lợi hại trước sau. Chỉ là đang nghĩ đến việc sau này thu nhập sẽ hụt đi một phần thôi. Ông ấy đang đau lòng đấy. Chuyện đó, tách hộ thì phải chia tiền. Mẹ, nếu mẹ thiếu tiền thì cứ bảo con sẽ tìm Hoắc Tiêu để xoay sở. Gặp mặt tặng quà Hoắc Tiêu, nhưng chẳng phải vẫn chưa gặp mặt sao? Hi hi, mà không nói thì thôi. Cái công cụ Hoắc Tiêu này đúng là dùng tốt thật đấy. Hơn nữa, may mà trước khi xuyên không mình đã mua một ít tiền và phiếu của những năm 60. Nếu không xuyên qua xong cần tiền gấp, lại phải mạo hiểm ra chợ đen bán đồ. Trong tay có tiền, lòng không hoảng, con mới có thể vững như bàn thạch. Không cần đâu, lão Trường vẫn chưa chết mà. Chia tiền cái gì mà chia tiền? Nhưng không chia tiền thì họ có chịu không? Không chịu thì làm gì được. Sau khi tách hộ bọn họ không cần nộp lương nữa, cứ lén mà mừng thầm đi. Và lại lão Trương chẳng phải vẫn còn sống đó sao? Mẹ, nghe con nói này. Mẹ cứ bàn bạc kỹ với chú Trương xem chia thế nào cho hợp lý. Bàn bạc xong xuôi thì để chú Trương ra mặt. Mẹ đừng ra mặt, rồi đợi công việc của con ổn định rồi hãy nhắc tới. Thực ra Lăng Vãn muốn đợi chuyện của Lương Tiền Tiến ngã ngũ rồi mới tính tiếp. Như vậy khả năng cao là chú Trương sẽ không có tư cách thăng lên thợ bậc 8. Đến lúc đó sẽ dễ chia hơn. Được rồi, mẹ đều nghe theo con. Trước kia bà là góa phụ một mình nuôi con, cái gì cũng phải vứt bỏ thể diện mà tranh mà cướp. Đối với bà trước đây, danh tiếng hoàn toàn không quan trọng bằng việc cho con gái được ăn no mặc ấm. Bây giờ bà đã là mẹ vợ của thủ trưởng tương lai rồi, nên phải giữ lấy danh tiếng. Con thấy tâm trạng chú Trương không được tốt. Mẹ hãy khuyên nhủ chú ấy đi. Con cái ruột thịt cũng phải xem cái duyên nữa. Mặc kệ Trương Học Minh có lơ là đứa con gái ruột Trương cần đến thế nào, thì ông ấy đối với Hoàng Quế Hương và cô vẫn tốt vô cùng. Lăng Vãn người này cũng khá là bênh người nhà. Đợi Trương Hồng Cường viết chữ xong, cùng Hoàng Quế Hương đi ra khỏi phòng, Lăng Vãn lập tức ở trong không gian lấy ra một ít đồ khô phương Bắc, sau đó lấy đơn gửi hàng từ hệ thống, viết tên Hoàng Quế Hương lên đó và địa chỉ của nhà họ Trương. Giá cả của hệ thống đồng bộ với bưu điện Hóa Thành. Vào những năm thập niên 60 mà nói, cái giá này thật sự rất đắt. Phí bưu điện đắt như vậy thì việc cô định bán hàng qua bưu điện là không thực tế. Hệ thống. Để mở rộng nghiệp vụ bưu điện, tôi dự định phát triển sự nghiệp bán hàng qua bưu điện. Tổ chức hoạt động dù chỉ một xu cũng bao phí vận chuyển, nhưng giá ông đưa ra đắt quá, tôi gánh không nổi. Ông nên biết rõ, ở thời đại của chúng tôi, nghiệp vụ chuyển phát nhanh chọn gói rất rẻ. Hay là chúng ta tính theo từng kiện đi. Tôi trả số tiền trong tay này có được không? Không được thì thôi vậy. Nói thật, trong tay tôi có tiền có vật tư. Thật sự không cần phải kiếm tiền. Nếu không phải vì nghĩ cho ông, thì tôi việc gì phải lao tâm khổ từ thế này. Được, nhưng một tháng không được ít hơn 100 kiện. Ký chủ cần ký hợp đồng với ta. Nếu không đạt tiêu chuẩn, cần phải bù vào, chênh lệch 10 kiện. Không thể nhiều hơn nữa. Đây là thập niên 60 đó. Đầu cơ trục lợi là bị đưa đi ăn kẹo đồng rồi trước đó. Được thì làm, không được thì thôi. Tôi còn được thảnh thơi. Đúng rồi, ông còn phải cung cấp một địa chỉ nhận tiền chuyển khoản hoàn toàn an toàn. Địa chỉ nào mà không bị tra ra mà tôi vẫn nhận được tiền ấy. Rất nhanh, một bản hợp đồng hiện ra trước mắt Lăng Vãn. Cô mở ra xem nội dung. Các điều khoản chính là điều kiện cô đã đưa ra. Còn có một địa chỉ hòm thư. Hòm thư số 88. Số này may mắn đấy. Lăng Vãn hài lòng ký tên mình vào. Tiểu nhân hệ thống. Sau khi thu nhận bưu kiện cô gửi cho Hoàng Quế Hương, thì hậm hực ngoại tuyến. Một giây cũng không muốn tiếp chuyện Lăng Vãn nữa. Cùng lúc đó, hai vợ chồng nhà anh cả và anh hai đều đang thảo luận về Trương Cần. Thảo luận về 500 tệ đó. Con em gái này của anh đúng là đồ sói mắt trắng. Có nhà ai mà em chồng không ở nhà giúp làm việc nhà. Chăm con chứ.
Cái tên Quách Húc Dương đó nói cứ như thể chúng ta ngược đãi nó vậy. Ra ngoài mà nghe ngóng xem. Những nhà thật sự ngược đãi con gái thì càng không mua gì cho mang theo. Còn phải bán đi để đổi lấy xính lễ nữa kìa. Tôi để xem sau này nó ở nhà chồng có thể sống những ngày tốt đẹp thế nào. Không có nhà ngoại chống lưng. Những ngày sau này còn khối lúc để nó phải khóc. Nó treo cao rồi không nhận chúng ta nữa. Sau này cũng đừng quay lại cầu xin chúng ta. Tôi thật sự không hiểu nổi. Trương Cần rốt cuộc đã nói gì với Quách Húc Dương, làm cho người làm anh cả như tôi trông như một tên ác bá vậy. Hồi nhỏ nó bị bắt nạt ở bên ngoài. Vẫn là tôi dẫn theo thằng Hai đi đánh nhau giúp nó đấy. Anh nói xem Quách Húc Dương gọi bố vào phòng. Rốt cuộc là đã nói những gì? Bố vừa ra ngoài là mặt mũi xa sầm đồng ý từ mặt. Có phải bố có thóc gì rơi vào tay cậu ta rồi không? Tôi làm sao mà biết được. Ngủ đi, vợ chồng Trương Hồng Binh ở vách bên cạnh trông chắn chắc cũng đang nói về những chuyện này. Có điều mức độ thảo luận của hai vợ chồng họ thì sâu sắc hơn nhiều. Bỏ đi, Trương Cần là đồ sói mắt trắng. Sau này chúng ta chắc chắn không trông cậy gì được nữa. Bà nói xem Lăng Vãn này chúng ta có trông cậy được không? Có Hoàng Quế Hương ở phía trước che chắn. Những gì chúng ta có thể trông chờ cũng có hạn thôi. Bà ta không vặt sạch lông trên người chúng ta để trợ cấp cho Lăng Vãn thì chúng ta đã phải thắp nhang tạ ơn rồi. Bà đừng có vì ăn của nó 2 bữa thịt mà nghĩ rằng hai mẹ con nhà đó là hạng tốt lành. Vẫn phải làm cho rõ mới được. Rốt cuộc là có cái thóp gì bị Quách Húc Dương nắm giữ. Chúng ta mà biết được cái thóp này thì có thể vòi vĩnh lợi lộc từ bố. Như thế này, bà đi thăm dò chị dâu xem